nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Thế giới từng nghiêng mình trước những thiên tài xuất chúng. Họ đã tạo nên những kỳ tích về một bộ não vô cực. Việt Nam, những tài năng có thực sự hiện hữu. Siêu trí tuệ thế giới có gì? Siêu trí tuệ Việt Nam có đó. Người ta sẽ luôn luôn phạm sai lầm khi không phân biệt được giữa cái mình thích nhất và cái mình làm giỏi nhất. Con sẽ khai căn bậc khoảng 50 của một số có đáp án bằng khoảng 30. Chắc chắn con sẽ là niềm tự hào của cái đất nước này. Cô ấy phải nhớ quần áo, túi xách và giày chỉ qua một lần catwalk. 6 thử thách cực kỳ khó như vậy. Bạn phải nhớ là ô vuông nho nhỏ đó nó nằm ở bức tranh nào trong 5040 mảnh, thưa quý vị. Không biết nói như thế nào. Chưa bao giờ tôi cảm thấy yêu nước như thế này. Tất cả chúng tôi rất vui và hạnh phúc khi cháu có tên ở biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Tất cả sẽ chứng minh qua những điều kỳ tích xuất hiện trong siêu trí tuệ Việt Nam. Rất là xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Và trí tuệ Việt Nam ơi, các bạn đang ở đâu? Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam do DAD TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Chương trình của chúng tôi được sự tài trợ chính của nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apas Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và đến với mỗi một chương trình chúng ta sẽ có 4 giám khảo để đánh giá tiết mục của các thí sinh. Xin mời quý vị cùng gặp gỡ giám khảo khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Xin được giới thiệu giám khảo thường trực ca sĩ Tóc Tiên. Xin được giới thiệu giám khảo thường trực người dẫn chương trình nhà báo Lại Văn Sâm. Thưa quý vị, và một giám khảo khách mời của chương trình ngày hôm nay, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân. Và họ là giám khảo của siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa chị Hồng Vân, bình thường chị em mình gặp nhau rất nhiều trên sân khấu, qua các cái buổi diễn, rồi qua các chương trình giải trí có, rồi khoa giáo cũng có. Nhưng hôm nay là một chương trình về học thuật, về trí tuệ. Thì không biết là chị Vân đến với chương trình với một cái tâm lý như thế nào ạ? Với một cái chương trình mà nó siêu trí tuệ như thế này thì thực sự tôi rất là áp lực luôn. Bởi vì trí tuệ tôi cũng có nhiều hết, cho nên bản thân tôi rất là hồi hộp. Nhưng mà thực sự mà nói áp lực là một chuyện, nhưng tò mò lại là lớn hơn cái áp lực đó nữa. Tôi rất muốn được cảm nhận trực diện với những con người bằng xương bằng thịt mà họ có cái siêu trí tuệ như thế nào. Thành ra là kệ, cứ nhận lời để đến đây chứng kiến, thỏa trí tò mò của mình. Còn riêng anh Thành Nam thì thưa quý vị, anh ấy là một cái người đánh giá dựa trên cơ sở của khoa học. Có bao giờ trong một trường hợp nào đó anh vẫn phải động lòng một tí, cái tình cảm cho mình đặt ở trong đó hay không ạ? Trường hợp nào mà ở trên siêu trí tuệ Việt Nam thì cũng làm cho tôi có một cái cảm xúc đặc biệt. Giống như là Trấn Thành nói, tôi cố gắng loại trừ sang một bên nhưng mà có thể nó vẫn còn một chút ít, một vài % nào đó, có thể chính tôi cũng không kiểm soát nổi. Nhưng mà tôi cố gắng hết sức là dựa trên những gì mà các bạn thể hiện ở trên này, những bằng chứng khoa học có thể cân đong đo đếm được và đối sánh với những thử thách của quốc tế. Mình chia sẻ thêm cho khán giả hiểu hơn về anh Nam. Giống như là câu chuyện của cá nhân thí sinh là mình xúc động thì anh Nam cũng quay ra,
chết anh rồi, chết anh rồi. Không biết mọi người có hiểu anh không? Mọi người lại mắng anh rồi. Đấy, phải nói như vậy để cho khán giả đừng có hiểu sai cái ý tốt của anh Nam, là vì anh ấy là đúng nghĩa giống như một người phụ huynh mà đang phải rất là lo cho con cái của mình, nhưng mà vẫn phải công tâm để cho nó được kết quả tốt nhất. Và sau đó cho một điểm rất thấp. Và tôi cũng đau lòng luôn. Thưa quý vị, trong những trường hợp mà đôi khi buộc phải làm như vậy, bởi vì đó là sự công bằng cho tất cả mọi người. Ladies and gentlemen, welcome to Siêu Trí Tuệ Vietnam Fashion Week. Quý vị và các bạn đang đến với tuần lễ thời trang của Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Và trên sân khấu hiện nay đang là một sàn diễn catwalk được dàn dựng công phu. Và như quý vị đã thấy là ở bên đây có rất là nhiều những cái mẫu thời trang. Và một lát nữa chúng ta cùng đi shopping. Cái này chắc là hợp với lại Tóc Tiên với Chị Hồng Vân đúng không ạ? Và tại sao Siêu Trí Tuệ Việt Nam liên quan cái gì đến shopping? Thưa quý vị, hãy gặp gỡ nhân vật đặc biệt ngay sau đây. Cô ấy sẽ cho chúng ta câu trả lời. Chào tất cả mọi người, mình tên là Nguyễn Hồng Anh, năm nay mình lên lớp 8. Mình cũng giống như các bạn khác là thích chơi, thích học, nhưng mà mình có một điểm đặc biệt hơn so với các bạn khác. Đó là mình có khả năng ghi nhớ rất tốt. Mình hứng thú và làm quen với bộ môn này từ lúc mẹ mình và mình xem một show truyền hình về trí nhớ. Mình cũng rất tự tin vào năng lực của con mình và khích lệ tạo môi trường cho con phát triển theo bộ môn thể thao này. Trở thành một siêu trí nhớ không chỉ là những người có bẩm sinh mà mình phải ra sức luyện tập và học hỏi hàng ngày nữa. Bộ não chính là một tờ tháp trí nhớ của riêng mình. Bất cứ hình ảnh nào trong cuộc sống thì mình có thể lưu và sắp xếp trong tờ tháp đó. Và giờ đây sân khấu của Siêu Trí Tuệ Việt Nam đã sáng đèn. Mình, Hồng Anh rất tự tin, sẵn sàng và khiêu chiến. Và thưa quý vị, nhân vật chúng ta sẽ gặp ngay bây giờ, Hồng Anh. Chào em. Xin chào anh. Mong chào anh. Chúng ta bắt đầu câu chuyện được rồi đó. Thấy có vẻ gần gũi nhau hơn rồi. Em bao nhiêu tuổi rồi? Thì năm nay em học lớp 8 và 13 tuổi. Chú chào con. Để quý vị hiểu rõ hơn về thử thách này của bạn thì tôi mời quý vị cùng gặp gỡ 10 model nam đẹp lộng lẫy. Một cái phần trình diễn bao nhiêu bạn model, xong rồi ánh sáng, đường phố, quá trời đầu tư luôn. Đây là một cái thử thách rất là mãn nhãn và tạo nhiều không khí vui tươi cho Siêu Trí Tuệ Việt. Tôi rất thích là cái ý tưởng của ban tổ chức ấy, luôn luôn cố gắng là tạo được điều kiện tốt nhất cho các thí sinh khi mà đến tham gia với chương trình này. Độ hot của 10 anh model làm cho hiện trường quá là ồn ào và sôi động lên. Dạ tôi không phải là nhà thiết kế đâu quý vị. Hôm nay á, nhà thiết kế sẽ là 4 vị giám khảo ở đây. Hãy xem chúng tôi đưa ra thử thách.
Sân khấu siêu trí tuệ Việt Nam sẽ biến thành một sàn catwalk chuyên nghiệp với sự xuất hiện của 10 người mẫu nam. Ban giám khảo sẽ phối ngẫu nhiên một bộ trang phục bao gồm quần, áo, giày và phụ kiện. Trong thời gian 10 người mẫu nam diễn catwalk với bộ trang phục mới, người khiêu chiến phải ghi nhớ toàn bộ dữ liệu về trang phục của họ. Kết thúc ghi nhớ, ban giám khảo sẽ chọn ra 3 người mẫu bất kỳ. Nhiệm vụ của người khiêu chiến phải lựa chọn 3 bộ trang phục tương ứng, chính xác 2 trên 3 bộ trang phục, thí sinh hoàn thành thử thách. Chúng ta cùng đánh giá độ khó của tiết mục. Mời quý vị cùng theo dõi trên màn hình. Mời giám khảo Tóc Tiên. Nghe sơ qua về cái nội dung thử thách thì mọi người sẽ nó rất là dễ bị nhầm lẫn, nhưng nó không phải là quá khó. Thực sự là nó sẽ có hơi một tí xíu khách quan cho Hồng Anh. Và vì sao cho ba? Tức là hiện giờ là em đang so sánh với những cái thử thách về trí nhớ khác. Các bạn phải tự gọi là hình ảnh hóa một cái chi tiết nào đó để mà ghi nhớ. Còn ở đây là hình ảnh của các bạn đã được hình ảnh hóa rồi. Tức là nó đã có màu sắc, có gương mặt cụ thể. Mặc dù là lần đầu tiên tiếp xúc thì thực ra là cũng có thể phân biệt được. Mời giám khảo Lại Văn Sâm. Vẫn là 3. Anh Sâm anh nghĩ sao ạ? Bất kỳ ai đến với chương trình này thì đều có cái khả năng đặc biệt. Nhưng mà đúng, tôi cũng đồng tình với lại cái quan điểm của Tóc Tiên là so với những cái thử thách mà chúng tôi đã được chứng kiến ấy, thì cái thử thách này ở mức độ 3 là hợp lý. Và giám khảo Hồng Vân. Và số chồng vẫn là cho 4 ạ. Với những số trước thì tôi chưa có được tiếp xúc nhiều như là anh Sâm với lại Tóc Tiên. Tôi tưởng tượng là nếu như là nó khó hơn như vậy nữa thì mới có thể là tuyệt đối. Còn bây giờ nó khó ở cái mức độ 4, nó khó đối với tôi. Tôi thì tôi cho với tư cách một cái người giám khảo khách mời. Chứ còn ở đây là anh Sâm và Tóc Tiên là phải so với cả một chương trình cơ. Họ là cái người mà tiếp cận thử thách nào khó và thử thách nào dễ. Thưa quý vị, và cái điều còn lại là phụ thuộc vào cô bé. Em mà chứng minh cho mọi người thấy là cái điều này nó cũng không có đơn giản. Đây là giống như cái việc mà mình nhận diện cho những cái người mà người ta điều tra về tội phạm hay là ở trong cái ngành cảnh sát. Đây là một cái khả năng cũng không phải là đùa đâu. Nên anh hy vọng là em sẽ mang đến cho mọi người một màn trình diễn ngoạn mục nhé. Dạ. Ok, mời em về cái khiêu chiến. Và bây giờ mời các vị giám khảo hãy lên sân khấu mix đồ cho các chàng trai. Chúng ta bắt đầu. 4 chi tiết ngẫu nhiên trên tổng thể bộ trang phục của 10 người mẫu không những là thử thách cho người khiêu chiến mà còn là áp lực khá lớn đối với các nhà thiết kế bất đắc dĩ của chúng ta. Phải nói rằng là nó có rất nhiều những cái cung bậc cảm xúc khác nhau khi mà chúng tôi tham gia chương trình này ở góc độ là giám khảo khách mời. Tôi thì tôi thích những người đàn ông lịch sự, thì tôi thích là phối sơ mi với quần tây và mang cái cà tát. Thành ra là với hai cái mẫu nam của tôi đều chọn sơ mi cả. Với một cái người mà cũng rất là đam mê thời trang như Tiên thì Tiên thích cái phong cách con trai đi, tông sực tông một tí xíu, nó sẽ có những cái gam màu nó cùng đi với nhau. Hoặc là trên một set đồ thì có thể là đang màu trung tính sẽ có một cái điểm nào đó thật nổi bật. Nhưng mà cái đó là tiêu chí mình suy nghĩ vậy thôi, tới lúc mà mình ra lựa đồ mình nói ủa sao nó mất tiêu hết rồi. Rốt cuộc thôi phối đại luôn, là có cái gì là phối cái đó luôn. Các giám khảo có vẻ rất hào hứng và phấn khởi trong phần lựa chọn trang phục. Ở các thế hệ khác nhau thì chắc chắn sự nhìn nhận về thời trang cũng khác nhau. Không theo một chủ đề nhất định, liệu rằng Hồng Anh sẽ vượt qua thử thách này như thế nào? Quý vị và các bạn thân mến, đồ đạc đã được trang bị kỹ càng. Và bây giờ mời các bạn thay bộ đồ mới.
Và thưa quý vị, sau khi được thay đồ thì chắc chắn 10 chàng trai sẽ trở lại với một diện mạo mới. Và tôi mong là quý vị hãy nhìn kỹ trang phục của các anh ấy để biết được gu thời trang của 4 vị giám khảo của chúng tôi là như thế nào. Và Chúa Thành mời con mở mắt ra, con cũng sẽ tranh thủ cái cơ hội duy nhất này để theo dõi cái phần catwalk của 10 chàng trai. Và con phải ghi nhớ ngay trong một lần catwalk duy nhất. Mời sự trở lại của 10 Mỹ Nam của chương trình. Xin mời. Thử thách đối với con thì nó cũng có một chút khó, bởi vì mình phải phân biệt màu sắc và từng chi tiết của một bộ đồ. Các sắc thái màu xanh dương khác nhau, xanh đậm hơn, cái xanh nhạt hơn một chút xíu thì nó làm cho bạn rất là dễ bị nhầm lẫn. Con chọn phương pháp nhớ là quy màu sắc hình ảnh. Mỗi bộ đồ thì con sẽ nhớ từng chi tiết của mỗi cái áo và mỗi cái quần hoặc là giày chứ. Chính vì cái sự hào nhoáng của cái sàn runway đó, sự hào nhoáng của 10 bạn model, sự hào nhoáng của khán giả, của âm nhạc, của những cái thứ xung quanh, nó rất là dễ làm cho bạn Hồng Anh bị mất tập trung. Đối với con, bộ đồ mà khiến cho con khó nhớ nhất đó là anh chàng số 6. Bởi vì là áo đó thì nó cũng có hình con gấu cũng như bộ đồ số 2. Lúc mà cái đèn rơi xuống bể thì có một chút hết hồn, và ngay lập tức thì con nhanh chóng trở về ghi nhớ những cái bộ đồ để không làm mất thời gian. Khán giả theo dõi thì sẽ thấy được là tính thực tế cực kỳ cao của chương trình, là chúng tôi vẫn để những cái chi tiết đó để thấy rằng là chúng tôi rất là tôn trọng cái độ tập trung khi mà các bạn thí sinh đang thực hiện cái thử thách của mình. Lúc đó Tiên cũng mong là hiện trường mình im lặng một chút xíu, nhưng Tiên cũng sợ nó ảnh hưởng tới cái độ tập trung của Hồng Anh. Nhưng mà rất là dễ thương và rất là quý cô bé này. Một khi đã tập trung là chỉ tập trung và nhớ những cái cần nhớ thôi. Tôi nghĩ rằng đấy cũng là một điểm cộng cho chương trình này. Ngoài chuyện là tìm ra những con người có khả năng đặc biệt và rất quan tâm tới cái sự chú ý của khán giả truyền hình. Một lần nữa mời quý vị và các bạn nhìn ngắm lại bộ sưu tập của dàn giám khảo siêu trí tuệ Việt Nam. Hồng Anh phải ghi nhớ nguồn thông tin chuyển động kết hợp với sự đa dạng của các chi tiết và màu sắc khác nhau trên từng bộ trang phục, chắc chắn sẽ gây hoang mang không ít cho cô học sinh lớp 8.
cô ấy có đạt được mục đích của mình không? Hãy cùng chờ xem nhé. Em xong chưa ạ? Dạ rồi. Thưa quý vị, bạn nhỏ đã hoàn thành phần ghi nhớ của mình với tổng thời gian là 7 phút 36 giây. Trước tiên là mời em về lại ghế khiêu chiến. Bây giờ tôi phiền các bạn nam vào trong thay trở lại bộ trang phục đơn giản nhất ban đầu như tinh khôi. Mời các bạn. Chúng ta đang theo dõi chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình của chúng tôi được sự tài trợ chính của nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và bây giờ, mọi thứ đã sẵn sàng. Quý vị giám khảo mỗi người chọn cho tôi một người mẫu và chúng ta sẽ đặt cái giỏ kế bên người đó. Sau đó bạn nhỏ sẽ bốc ra trong cái shop thời trang này 4 cái món đồ thuộc về cái người đó. Chúng ta sẽ đối chiếu với cái bức ảnh mà hồi nãy chúng ta chụp các bạn ấy. Mời em. Tóc Tiên chọn bạn này. Anh Sâm. Bạn này. Dạ vâng. Mời chị Vân. Bạn này. Dạ vâng. Tôi chọn bạn số 4 là bởi vì tôi thấy bạn số 4 cái mặt tương đối là giống cái bạn số 3. Cho nên là tôi cố tình chọn khuôn mặt vậy để xem là cái cô bé đó cô có bị lầm lẫn hay không. Xin cảm ơn. Mời các con trợ lý khoa học ra cho tôi 3 cái giỏ đặt vào vị trí của 3 người đó. Và xin cảm ơn những chàng trai còn lại đã hỗ trợ cho tiết mục. Xin cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt. Xin cảm ơn các bạn. Và bạn nhỏ ơi, mời em bắt đầu phần thi của mình. Lúc mà đi nhớ đồ, anh thứ nhất thì con sợ lấy lượm của quần. Tại vì một cái quần đó là màu xanh mà cái quần kia nó na ná giống màu nên là con sợ là lấy lượm màu. Bé hơi bị hoang mang và hơi bị đắn đo nhiều. Tôi hơi bị sợ là bé sẽ không vượt qua được. So với các phần thi khác nó đơn giản hơn, nhưng mà nó cũng không phải là dễ đâu nha thưa quý vị. Đương nhiên tất cả những cái đó chúng ta xem chúng ta không thể làm được. Tới những bộ đồ sau thì bé chọn rất là dứt khoát luôn, là bé rất là thoải mái. Những bộ đồ nào mà casual thì có khi là lại gây khó khăn hơn là những cái bộ đồ mà có thể là bắt mắt hoặc là phối đồ nó không theo một cái trật tự gì cả. Đó. Bạn nào đó muốn nhớ mặt, bạn nhớ số thứ tự. Nó không hề khó nhưng mà nó rất dễ nhầm lẫn. Nó sẽ bị dễ nhầm lẫn với màu sắc. Xong rồi. Thì thưa mọi người, con đã hoàn thành xong thử thách của mình. Không mất quá nhiều thời gian và rất quyết đoán trong sự lựa chọn của mình. Liệu sự tự tin này có mang lại kết quả như chúng ta mong đợi? Thưa quý vị, chúng ta đã hoàn thành. Và bây giờ mời các bạn thay lại bộ đồ hồi nãy. Dạ. Vô đi em. Gái ơi. Dạ. Em có phải hình tượng hóa một cái gì đó để dễ nhớ hơn không? Dạ là quy màu sắc hình ảnh để cho mình dễ nhớ hơn. À. Dạ.
con có nhớ mặt từng anh model không, hay là con chỉ nhớ số thứ tự thôi? Dạ con nhớ số thứ tự tương ứng với bộ đồ. Bạn ấy quan sát khá là kỹ và đúng như Tiên dự đoán thì bạn ấy không có hề nhìn vào mặt của các model của bạn ấy, chỉ nhìn vào số thứ tự và các chi tiết. Nếu mà Hồng Anh nhớ được gương mặt của người mẫu cộng với cả những cái phụ kiện thì có thể lẽ là cái mức độ là khó hơn. Con đã nhớ được cái chuỗi số dài bao nhiêu? Dạ cái đó tùy thuộc về thời gian. Đã tự thử thách thức mình với khoảng thời gian bao lâu để nhớ được cái chuỗi số dài nhất? Con nhớ 100 số trong 5 phút. Thứ tự không theo từ 1 đến 100 ấy gì? Dạ không, số ngẫu nhiên. Wow, 100 số trong 5 phút. Cái khả năng để mà nhớ của bạn ấy cũng là đặc biệt. Hơi tiếc một chút, bạn hoàn toàn có thể là tham gia ở cái môn đấy. Vâng, thưa quý vị, và tôi tin chắc là các anh chàng kia cũng đã thay đồ xong vừa kịp thời. Và chúng ta sẽ đến với chàng trai đầu tiên. Và bây giờ chúng ta sẽ theo dõi bộ đồ lúc nãy anh ta mặc trên màn hình và cùng đối chiếu nhé. Giày, chính xác. Quần, chính xác. Túi, chính xác. Và áo, áo hoa, chính xác. Cảm ơn bạn. Bé trúng cái bộ thứ nhất rồi thì đến cái bộ tiếp theo nữa là tôi trong lòng tôi nói rồi chắc chắn là vượt qua được hết. Và chàng trai tiếp theo. Chúng ta cùng xem trên màn ảnh bức ảnh của bạn ấy lúc nãy. Giày, chính xác. Quần, đen, chính xác. Túi, chính xác. Và áo, hoàn toàn chính xác. Yes. Cảm ơn bạn. Và chúng tôi cũng mời chàng trai cuối cùng. Và mời đối chiếu. Giày, chính xác. Quần jeans xanh đậm, chính xác. Áo, chính xác. Và nón trắng, chính xác, hoàn toàn chính xác. Thử thách thành công. Chúc mừng em. Cảm ơn tất cả sự hỗ trợ của các bạn. Xin cảm ơn. Xin mời giám khảo khoa học Thành Nam cho tôi biết cái nhận xét của anh về tiết mục vừa rồi ạ.
Cái tiết mục vừa rồi rất đẹp và ấn tượng. Chúng ta sẽ có người mẫu khi mà đi ra đây ở trên sàn diễn catwalk thì chỉ có 13 giây. Và tổng thời gian để cho cả 10 chàng trai của chúng ta trình diễn ở trên này là khoảng hơn 7 phút. Chúng ta sẽ biết rằng là những cái chi tiết mà bạn ấy phải nhớ trong khoảng thời gian đó phải khớp nối với nhau. Và lúc mà chúng ta tập trung ghi nhớ, mà nếu mà chúng ta ở trong cái bối cảnh tĩnh thì rõ ràng là cái khả năng tập trung và ghi nhớ của chúng ta sẽ tốt hơn. Nhưng mà ở trong cái điều kiện mà mọi người mẫu là cứ phải chuyển động liên tục theo tiếng nhạc. Và tôi thì tôi cũng thấy rằng là trong cái lúc người thách đấu của chúng ta quan sát thì chuyên tâm đến cái mức là có thể là va cả vào cột đèn. Và tôi cũng cảm thấy rằng là cái điều này cũng sẽ tăng thêm cái độ khó. Và tôi sợ rằng là bạn sẽ chỉ đoán chính xác được 2 trên 3 trường hợp thôi. Đó, thì tất cả những cái điều đấy đã làm nên cái độ khó cho cái tiết mục này. Nhưng mà khối lượng thông tin mà bạn ấy cần phải nhớ thì so với cả những cái thí sinh khác của siêu trí tuệ Việt, con số này chưa phải quá ấn tượng. Và thưa quý vị, điểm số mà giám khảo khoa học sẽ dành cho bạn là bao nhiêu? Mời quý vị cùng theo dõi. Sáu 60 thưa quý vị. 6 điểm độ khó từ giám khảo Thành Nam nhân với 10 là 60 điểm. Như vậy là không vượt qua được 80, rất là tiếc. Số điểm mà giám khảo khoa học cho con thì con cảm thấy một chút buồn, bởi vì con đã hoàn thành hết cả 3 bộ đồ đó và đúng chính xác hết. Mặc dầu bạn ấy hoàn thành được cả 3 thử thách, nhưng với tư cách là một cái giám khảo khoa học, tôi phải đánh giá cái độ khó dựa trên những gì mà bạn ấy thể hiện ở trên sân khấu. Bản thân Hồng Anh không nhớ gương mặt của người mẫu. Cái điều này có thể là làm cho một cái sự dễ dàng hơn trong cái nhiệm vụ này. Về thử thách thì em đã thành công ngày hôm nay rồi. Nhưng mà so với những cái bạn đã đến với mình trước đây, họ làm được những cái điều khủng khiếp hơn mình rất là nhiều. Cho nên là họ may mắn họ có được cái số điểm cao hơn mình. Vậy thôi em nhé. Dạ. Vậy em vẫn rất là tài giỏi. Cảm ơn em đã có mặt trong siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị. Hồng Anh. Dù rất là tiếc khi Hồng Anh không thể nào gia nhập vào biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam, nhưng mà Tiên tin rằng là với cái đam mê hiện giờ của Mỹ trong cái việc rèn luyện trí nhớ, Hồng Anh sẽ còn tiến xa hơn rất nhiều. Vâng thưa quý vị, và chia tay với Hồng Anh, chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ nhân vật siêu trí tuệ tiếp theo của chương trình. Và nếu như quý vị không muốn bỏ lỡ, đừng chuyển kênh nhé. Chúng tôi sẽ trở lại sau vài phút. Và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam và đơn vị đồng hành tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apas Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và sau cái chủ đề thời trang này, chúng tôi mời quý vị đến với một chủ đề mới. Và đây cũng là một chủ đề mà chắc là ít ai nghĩ là có thể áp dụng cái gì để đến với siêu trí tuệ Việt Nam ấy, vậy mà nó vẫn đến với chúng ta một cách rất đặc biệt, thú vị và đầy tinh tế. Thưa quý vị, đó là hội họa. Đây sẽ là một tiết mục tôi nghĩ là cực kỳ thú vị. Nó ngoạn mục, bất ngờ. Dạng tiết mục này đã từng được trình diễn ở thế giới, nhưng ở phiên bản dạng tranh màu, chứ không phải là tranh trắng đen như thế này. Một trường phái vẽ hoàn toàn mới lạ. Thưa quý vị, đó là trường phái vẽ nét rối. Nét rối là gì? Là tự nhiên cứ vẽ đại nguệch ngoạc, 5 phút sau cái nó ra một cái hình đẹp thiệt đẹp. Và đây là những bức tranh của tất cả những nghệ sĩ mà chủ nhân của bức tranh này yêu mến và đã họa lại. Cái người vẽ này á, làm cho cái bức tranh đó cực kỳ có hồn. Những cái nét rối này nó rối thiệt là rối. Khi mình gom nó lại thành một cái bức ảnh như vậy, mình nhận diện ra cái nhân vật đó và cả cái thái độ của nhân vật đó trong bức ảnh. Và thưa quý vị, 80 bức tranh này có phải là để nhớ nó hay không? Hay còn điều gì khủng khiếp hơn? Mời quý vị cùng theo dõi. Chúng ta không thể tưởng tượng được hết cuộc sống này sẽ ra sao khi mọi thứ bỗng trở nên hỗn độn. Cứ như vậy,
Chúng tạo thành những điểm rối ren trong một nhịp sống tách bạch. Tôi là Sơn Tùng, nhưng tôi không đam mê ca hát. Tôi chỉ là một người bình thường giữa cuộc sống nhộn nhịp của Sài Gòn, cho đến khi tôi bắt đầu cầm bút vẽ. Nét thẳng, nét ngang, nét xiên, đường tròn. Không, tôi vẽ chúng bằng nét rối. Những đường nét tưởng chừng như không thể tạo nên một hình dạng gì, nhưng chính chúng lại phát huy tác dụng khi được tập hợp lại thành những cục rối. Cái tên mà tôi đã tự đặt khi tìm hiểu chúng. Các hình ảnh, sự vật bình thường lại trở nên sống động hơn bao giờ hết khi nằm dưới nét bút rối của tôi. Những đường nét rối như chính nội tâm của tôi vậy. Những kỷ niệm thời cấp 2 thật đáng buồn khi bị ai đó xem thường. Điều đó đã khiến tôi trở nên nhút nhát và tự ti về những gì mình đang làm. 3 năm là khoảng thời gian tôi đã dành ra để nghiên cứu những đường nét này. Và giờ đây tôi tự tin rằng mình có thể nhận ra muôn vàn bức tranh chỉ từ những nét rối. Bạn đang hoài nghi về năng lực của tôi đúng không? Hãy chờ xem tôi làm được gì nhé. Không ca hát, chỉ vẽ. Sơn Tùng. Bạn em chắc nó hay ghẹo em lắm hả? Dạ, cũng nhiều người ghẹo lắm. Tự nhiên dính cái tên ngầm ngôi sao, khổ thiệt là khổ. Thường thì mọi người hay gọi em là Tùng Sèn. Tùng Sèn. À, Tùng Sèn. À quên. Em chào Chí Thành, em chào ban giám khảo, em chào khán giả. Chào khán giả. Ừ, đúng rồi. Gì đúng dữ vậy Tùng? Lần đầu tiên đứng ở một sân khấu lớn đúng không? Dạ đúng rồi. Không sao hết. Em có cần lấy miếng nước tăng lực cho em uống tỉnh táo lại? Những bức tranh này là em vẽ từng bước luôn á hả? Dạ đúng rồi, một mình em vẽ. Cái này nó có cái trường phái về tranh này hay không? Hay cái này là em sáng tạo ra? Trước đây thì em chưa biết tới, là em vẽ theo cái kiểu như là tự do thôi. Em kiểu không có thích vẽ theo cái kiểu mà bị gò bó. Nhưng mà sau này em thấy được là trên báo chí á, những người nghệ sĩ ở bên nước ngoài là người ta đã sử dụng cái này lâu rồi. Rồi em có nghiên cứu thêm về nó hay không? Hay là vẫn cứ tiếp tục cái đam mê của mình vậy thôi? Thật ra em không nghiên cứu đâu. Em vẽ theo họ, dần cái khả năng mình nó có là mình có thể vẽ được bất cứ cái gì theo cái cách vẽ này luôn. Gọi là bất cứ cái gì hả em? Dạ. Thưa quý vị, là bất cứ cái gì. Thưa quý vị, ngày xưa tôi đi học, thầy tôi bảo rằng là đề tài vẽ con chuột và trang trí con chuột tôi vẽ rất là tỉ mỉ, từng nét một. Tôi tô, tôi làm đậm làm lợt. Tôi về tôi khoe mẹ tôi: em mẹ thấy bữa nay vẽ con chuột hay không? Mẹ nói: ủa sao con vẽ con trâu lạ vậy con? Tôi không biết mẹ tôi nhìn cái góc độ gì mà từ một con chuột nó ra một con trâu mà nó không có một cái liên quan gì. Thì quý vị biết là tôi vẽ xấu cỡ nào. Lớp 1 tôi đã từng vẽ 9 bức tranh kinh điển hình gấu bông. Tô màu xong tôi bán với giá 1.200 một bức. Hồi đó quý vị biết là còn có cái tờ 200 nha. Đúng rồi. Tôi đi ra nhà bạn hàng xóm, tôi bảo nó: mày mua đi, tranh này về sau bán sẽ có giá. Tao đã đọc sách rồi, Picasso bán cái tranh hồi xưa cho có bánh mì không cho người ta chết đi. Cái tranh này bán triệu phú. Mày lo mày mua tranh của tao đi. Và nó nghe nó rất là vui. Nó nói là bây giờ tôi còn 700 thôi, 1.200 tao không có. Ê quá, bán. Vừa bán xong về mẹ nó quýnh nó quá trời. Tụi mày ngu, cho tiền mày không ăn, mày điên khùng mua cái này để làm cái gì? Lúc đó tôi vẫn căm phẫn với cô hàng xóm. Tôi bảo rằng tại sao dập tắt ước mơ của một đứa bé. Tôi thấy ngày hôm nay tôi cảm ơn cô đã thức tỉnh tôi, mà tôi không theo ước mơ là họa sĩ. Nó khủng khiếp như vậy. Cô mua. Bây giờ tôi nợ bạn ấy 700 đó thưa quý vị. Tôi thật sự là rất là muốn quý vị giám khảo xem qua những bức tranh này nó có hồn như thế nào và nó phức tạp, nó rối như thế nào. Mời quý vị cùng xem qua. Tôi rất là khó chịu khi từ nãy giờ tôi nghía qua 80 bức tranh này không có cái mặt tôi ở trên đó. Thanos rồi Alien em vẽ mà Trấn Thành thì không hề có. Thưa quý vị, bạn Tùng đã vẽ ở đây là Alien, Venom, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Nhà hát thành phố Hồ Chí Minh. Vâng, đây là cục điện. Dạ. Khi
khi mà mình nhìn vào những cái nét vẽ nó chỉ là những nét vẽ đen trên giấy trắng thôi, nhưng mà cái ánh mắt của các nhân vật rất là có hồn. Tôi nghĩ là đó là cái thành công lớn nhất mà Sơn Tùng đã đạt được với những cái tác phẩm của mình. Xin cảm ơn quý vị. Đây không phải là phòng triển lãm tranh. Dạ. Mình ngó qua sơ thôi thưa quý vị. Dạ. Cho tôi hỏi chị Hồng Vân, chị nhìn những bức tranh này đối với chị là dễ hay khó vẽ? Vẽ là không có trong cái memory. Nó là 80 bức tranh khác nhau hoàn toàn về kích cỡ, đề tài, khuôn mặt, tức là khác nhau hết, không có sự lặp lại. Với tôi thì cực kỳ khó vẽ. Trông thì có vẻ như là nó loằng ngoằng thôi, nhưng mà cuối cùng để kết hợp nó tạo thành một cái hình ảnh đẹp như thế này, xem nó rất là có hồn. Thì chú lại muốn hỏi Sơn Tùng cái là cháu học vẽ từ năm bao nhiêu tuổi? Dạ thật ra thì vẽ thì cháu thích từ năm cấp 2 cơ. Nhưng mà học thì cháu học vẽ tượng á, để thi vào đầu vào kiến trúc á. Nên là học vẽ tượng được 1 năm. Cho chị hỏi tí xíu là tại vì hồi nãy trong cái đoạn video clip thì chị thấy là em vẽ rối từ trong ra ngoài. Thì chị không biết là cái cách thức của mình là mình sẽ vẽ, thí dụ như vẽ chân dung thì vẽ cái khuôn mặt trước hay là em sẽ vẽ như thế nào? Dạ thật ra thì nếu mà vẽ cái này em thường vẽ mắt trước, xong cái rồi từ mắt tỷ lệ của mắt nó sẽ cân đều với lại khuôn mặt, rồi dần nó sẽ lên ra bên ngoài. Mắt khó vẽ nhất đúng không em? Dạ theo em thì phần mắt khó vẽ nhất. Đúng, tại vì mắt vẽ phải có hồn. Thưa quý vị, khả năng của bạn không mang đến 80 bức tranh này để triển lãm. Dạ không ạ. Khả năng của bạn cũng không phải là vẽ đơn giản như vậy. Siêu trí tuệ là phải dùng não. Vậy thì khả năng là gì? Thử thách khôi phục mảnh vỡ. Trên sân khấu có 80 bức tranh khổ A4 được vẽ bằng những nét rối độc đáo và hoàn toàn không giống nhau. Cắt mỗi bức tranh theo tỷ lệ 3x3cm sẽ tạo ra 5.040 mảnh ghép riêng biệt. Người khiêu chiến có thời gian quan sát và ghi nhớ. Sau đó, giám khảo sẽ tùy chọn 3 mảnh ghép bất kỳ từ 3 bức tranh. Người khiêu chiến phải quan sát, căn cứ vào thông tin trên mảnh ghép đó và điền đúng vào vị trí của bức tranh ban đầu. Đúng vị trí 2/3 bức tranh. Thử thách thành công. Tôi mời quý vị đánh giá độ khó ạ. Đến tiếp cận với những bức tranh của bạn ấy và nhìn những cái mảnh cắt nhỏ ra này, tôi phải nói rằng cái này là rất khó. Nó khó hơn là nhận biết những cái bức tranh có màu, tìm ra cái sự khác biệt nó dễ hơn những cái bức tranh hoàn toàn là đen trắng. Xin mời giám khảo Tóc Tiên. Với những cái gì mà bạn Tùng hay là anh Trấn Thành chia sẻ về cái thử thách thì đối với em là cực kỳ khó luôn. Phải so sánh với những mặt bằng chung của tất cả các thí sinh. 4 là hợp lý nhất cho trường hợp của bạn. Và chị Hồng Vân. Đứng trên cương vị của một người thưởng thức cái bức tranh sau khi nó hoàn thành rồi, thì với tôi thì tôi thấy thôi cái này quá khó. Nếu như nó là một bức tranh lập thể bình thường và có màu sắc thì có thể cái đó là chưa khó bằng cái này. Cái này nó là những cái nét chì y chang như nhau, nó rối rắm y chang như nhau. 5. Xin mời anh Sâm. Nếu tôi cho là tôi sẽ cho 5. Không, là bởi vì bản thân bạn Sơn Tùng ở đây đã có cái tài trí nhớ của bạn ấy khác thường rồi, chứ không bình thường như chúng ta. Và chính vì thế bạn xuất hiện tại trong chương trình của chúng ta, Siêu trí tuệ Việt Nam. Và tôi nghĩ rằng điểm 4 là hợp lý. Tôi nói ví dụ nha, nếu như quý vị lấy một cái ô ở đây mà phóng to lên ngay cái phần má đó, nó không có cái gì ngoài một mớ lông, nó không liên quan gì nhau hết, không có một cái liên kết gì hết. Tôi cũng nghĩ giống như là Thành á. Tại vì hồi nãy tôi lên tôi nhìn thì tôi thấy là giữa hai cái khoảng trống đó của hai cái bức hình á, thì tôi tưởng tượng nếu như tôi lấy một trong hai khoảng trống đó thì nó cũng giống như nhau vậy đó, chứ nó không có khác gì hết trơn. Thêm một phần nữa, bạn này bạn có 2 trong 1. Tại vì cái tranh của bạn bản thân bạn đã vẽ quá đẹp rồi, nó rắc rối nhưng mà rất là độc lạ. Rồi bây giờ bạn lại còn thêm cái vụ mà cái đầu của bạn mà bạn có thể làm nhớ liền 80 nhớ bước này. liền như vậy thì cái đó là đúng là quá siêu. Thành ra là tôi quyết định cho 5 điểm là vì lý do đó. Chị Hồng Vân chị cho 5 vì chị vừa mới nói là 2 trong 1. Nhưng chính cái 2 trong 1 lại khiến tôi cho 4. Chứ nếu 1 trong 2 hoặc 1 trong 1 thì tôi sẽ không ngần ngại gì. Bởi vì tôi nghĩ rằng là đây là sản phẩm của bạn ấy. Bạn là người vẽ cũng như là một nhạc sĩ mà sáng tác cái bản nhạc của riêng mình ấy, thì với người khác rất là khó, với người nhạc sĩ đấy thì chưa chắc đã khó. Nếu như cho nó 5 ấy thì nó phải là một cái gì đấy nó rất là đặc biệt, cực kỳ khó. Thì với bạn Sơn Tùng ấy có một chút gì đó nó giảm cái độ khó so với là bạn ấy hoàn toàn nhận một cái bức tranh khác. Cho em hỏi bạn này một tí là bức tranh mà em vẽ từ trước tới giờ là khoảng bao nhiêu bức rồi?
Dạ là nếu mà tính từ thời điểm em bắt đầu vẽ cái thể loại này á, con số khoảng là 400. Còn cái này là em mới vẽ cho chương trình thôi đúng không? Dạ, cái này là do em biết tới chương trình được 1 tháng á. Lúc đó thì em chỉ còn có 10 mấy bước thôi, nên là em dành thời gian rất là nhiều để hoàn thành những bức tranh này. Anh nói thiệt là em vẽ xong em có nhớ không? Thật ra thì em cũng ghi nhớ được một phần, nhưng mà nhiều khi nhìn lại thì nó cũng như nhau cả. Nhưng mà cái điều mà tôi cũng muốn lưu ý các vị giám khảo ở đây là chúng ta nhìn mọi thứ, đấy là chúng ta thường là tư duy tổng thể. Cái thử thách của bạn ấy là chúng ta chỉ lấy một mẩu ở trong cái tổng thể đó ra thôi, cái độ khó nó sẽ tăng lên. Đối với cả thử thách của Sơn Tùng, khả năng mà bạn ấy có được cái năng lực trí nhớ ngắn hạn rất là khó. Bạn phải nhớ lại được không chỉ là không gian ở trong cái bức tranh đấy để xác định mảnh ghép, mà còn phải nhớ với cả cái số thứ tự nữa. Cái điều này làm cho cái tính phức tạp của cái nhiệm vụ đấy được tăng lên rất nhiều. Vẫn còn một vị giám khảo đang chờ đợi kết quả của bạn, đó là anh Thành Nam, giám khảo khoa học của chương trình. Chúng ta sẽ tạm thời chấp nhận cái điều này, và quan trọng hơn hết là điều bạn phải chứng minh cho giám khảo thấy rằng là họ nên đưa điểm cao hơn. Tôi hy vọng bạn sẽ chiến thắng trong cái thử thách này. Chúc bạn thành công. Nếu mà bạn ấy xác định được tuyệt đối đúng và không mắc sai lầm ở trong cái thử thách này thì điểm tuyệt đối cũng xứng đáng với Sơn Tùng. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Chúng ta cần thời gian để bạn nhớ được ngay trong đầu mình số thứ tự của từng bức tranh này. Khi bắt đầu quan sát thì mình luôn trấn an mình trước là phải luôn bình tĩnh, tận dụng mọi thời gian để mình quan sát thật là kỹ những thứ mà mình cần quan sát. Ngay lập tức là mình đã hệ thống lại những bức tranh mà có cùng chủ đề và mình áp dụng cho những bức phía sau luôn. Mình tiếp tục tưởng tượng những đường nét đó sẽ đi tới đâu. Cái tỷ lệ nó quá là khủng khiếp. Hình 3:4 của mình nó còn lớn hơn cái miếng ghép tôi gấp ra từ một cái khuôn mặt nữa. Thì làm sao mà mình có thể nhớ nổi. Trong một khoảng thời gian như thế để nhớ được hơn 5.000 những cái chi tiết như thế rất là khó. Hơn nữa là bạn còn phải nhớ cái số thứ tự mà ban tổ chức mới tức thì đưa ra. Khó nhớ nhất là những bức tranh về nhân vật nam. Nếu mà có nhiều cơ mặt thì nó sẽ dễ dàng hơn một chút để mình liên tưởng. Bức tranh nữ thì có phần tóc nữa, mà phần tóc thì nó còn rối hơn rất là nhiều so với những bộ phận khác. Dạ xong rồi anh Thành ơi. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã trải qua 50 phút thời gian dành cho bạn để ghi nhớ lại 80 bức ảnh hoàn toàn mới và những chi tiết mình đã vẽ trên đó. Bây giờ, mời em về ghế khiêu chiến. Mỗi một vị giám khảo lấy cho tôi đúng một cái mảnh ghép nho nhỏ 3-3 đó. Nếu như bạn ráp đúng vào trong cái bức tranh mà phải đúng cái số thứ tự luôn của bức tranh 2/3 thì bạn hoàn thành nhiệm vụ này. Đúng là các giám khảo có làm khó Sơn Tùng một tí xíu. Tiên chọn cái khoảng không có ngay trán, bởi vì cái trán thì đa phần là trắng thôi và nó chỉ có những cái nét không thể nào xác định nó thuộc cái trán của nhân vật nào. Mình rất là kỳ vọng ở cái năng lực của bạn ấy, nhưng mà mình cũng muốn thử thách xem có thực sự là đáng kinh ngạc như là những gì bạn ấy chia sẻ hay không. Tôi chọn phần dưới chỗ này của con chó này, là cái phần đó cái khoảng trống màu trắng nó nhiều lắm, nó rất là dễ lẫn lộn với lại những cái bức tranh khác. Tôi lựa cái chỗ ích kỷ nhất để tôi thử thách bạn, là tại vì tôi là người cho bạn điểm tối đa.
Trong quá trình mà các giám khảo khác đi lựa chọn những bức tranh thì tôi cũng có tư vấn cho các giám khảo khác là nên chọn mảnh ghép mà ở trong những cái vùng trán hoặc là những cái đường viền nơi mà có rất là nhiều nét giống nhau, mặc dầu là độ đậm hoặc là độ nhạt không như ý, nhưng mà ở trong những cái vùng như vậy nó chỉ có một vài nét thôi, cũng rất là khó để phân biệt, để muốn là làm khó xem là Sơn Tùng có thể là chinh phục được hay không. Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi đã chọn ra 3 miếng. Bạn sẽ tìm ra cái mảnh ghép ở cái bức ảnh số mấy? Mời bạn. Mới đầu nhìn thấy những mảnh ghép đó thì mình cảm thấy rất là bối rối, kiểu như có cảm giác chưa nhận diện được đó là bức tranh nào á. Mình quan sát rất là kỹ 3 mảnh ghép đó để mình xác định cái đường nét tiếp theo của những mảnh ghép bị cắt nó sẽ đi như thế nào, rồi mình sẽ hình dung ra nó thuộc thứ tự thứ bao nhiêu, rồi mình mới dám ghi ra đáp án. Sang mảnh ghép thứ hai, mình nhìn một cái là mình bất ngờ. Bức tranh này mình đã quan sát rất là kỹ, mình ngay lập tức ghi đáp án luôn và không cần phải suy nghĩ gì hết. Tôi nghĩ rằng đây là một cái thử thách khó, nhưng mà tôi có một cái cảm giác rằng là Sơn Tùng có thể chinh phục được cái thử thách này. Mình nhìn mình không biết được là ô số 3 là thuộc bức tranh nào. Cảm giác run và hồi hộp của mình lại tăng lên rất là nhiều, mất rất là nhiều thời gian để nhận biết được nó thuộc bức tranh nào. Để nhớ được những nét rối này hoàn toàn không phải là điều đơn giản. Liệu rằng Sơn Tùng có dễ dàng vượt qua? Dạ rồi, em xong rồi. Vâng, bạn đã có kết quả thưa quý vị. Xin mời các cô trợ lý khoa học giúp chúng tôi đối chiếu kết quả. Thưa quý vị, với cái mẫu đầu tiên nó là như thế này. Tôi nói thật, tôi không hiểu là nó nằm ở cái khu vực nào trên cái lãnh địa tranh ảnh này. Và đáp án đầu tiên bạn dành cho cái mảnh ghép này là nằm ở cái ô tranh số ...45. Chính xác. Phi thường thưa quý vị. Ban đầu thì mình bị nhầm lẫn bởi số 44, mà lúc mình nhớ lại thì 44 đâu phải là bức tranh của ông đấy đâu, nên mình đã thay đổi lại là 45. Oh my god. Trời ơi trời, cái gì vừa xảy ra trước mắt tôi vậy trời. Đây là mảnh ghép thứ hai. Quý vị có nhớ là tranh số mấy không? Chị Vân chỉ được cái chị thương bạn lắm, chị tốt tánh lắm, chị lấy ngay cái miếng mà nó không liên quan. Ơi Dạ chị đây. ơi. Thưa quý vị, hồi tôi nói thiệt cái này mà mình có đảo ngược người ta nhìn cũng không ra nữa thì cái nó rối như tơ vò. Và đáp án của bạn chọn là... Thực sự khi mà tôi chờ đợi cái thời gian để mà bạn có thể giải những cái đáp án mà chương trình đưa ra, nó hồi hộp còn hơn là coi đá banh nữa. Có một số 3. Ba mấy? Bấm ba. Bạn ghi đó là chữ chó rồi đó, nhưng mà tới chừng bạn đọc số thứ tự thì đọc sai, tiếc, dễ sợ tiếc luôn. Em trai ơi, em có biết cái này là bức ảnh của con chó không? Hay là em không biết mà em nghĩ nó là của Einstein? Nó phần phía dưới của con chó, em nhớ lộn số thứ tự á. Mình đã khá là tự chủ vì chắc chắn là đúng, không có kiểm tra lại kỹ. Thực ra
cái miếng này á nó không có liên quan gì tới cái miếng băm ba này hết. Dạ, Tiền đúng không rồi. có, thành ra là chắc chắn là nhớ lộn số thứ tự. Đúng rồi. Tại vì cái này là bạn mới vừa học ở đây. Như vậy là 1 đúng 1 sai. Chúng ta sẽ đến với mảnh ghép cuối cùng quyết định sự thắng thua trong cái phần thi này. Tôi cảm thấy rất là căng thẳng khi mà bạn ý lựa chọn mà chưa đúng ở cái phương án thứ hai. Yên tâm đi Sơn Tùng, chú là người hiền cho nên bao giờ cũng gặp lành. Phải nêu đúng vị trí 2 trên 3 bức tranh mới vượt qua thử thách. Liệu lần thất bại này có quyết định được kết quả cuối cùng của Sơn Tùng? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Nhà báo Lại Văn Sâm nên là lấy một cái nó rối không còn chỗ nào để rối hơn. Và đáp án của bạn là chính xác. Tôi đã nói rồi. Chúc mừng em thưa quý vị. Và đó là Sơn Tùng. Yeah. Khủng khiếp. Trời ơi trời, tôi không tưởng tượng được cái chuyện này. Tôi nói thiệt, nó quá sức tưởng tượng của tôi. Khủng khiếp thật. Tôi muốn một tí cảm xúc của những vị giám khảo nơi đã cho 4 điểm. Em với anh Sâm cho 4 điểm nhưng lại là hai cái sự lựa chọn mà bạn ấy đoán đúng. Đúng chưa? Sao tự nhiên bán Cái cái gì qua? nó cũng Như vậy có nghĩa là dạ Bán vâng, cái thưa quý vị, qua có tôi những là chuyện sao? mình thấy vậy mà không phải vậy. Dạ. mình là động lực đúng không anh Sâm? Đúng rồi. Mình là động lực để bạn làm đúng. Bản thân tôi á hồi đó dạy con Mà mà chơi cái trò ghép tranh mà không bao giờ ghép được một cái tranh nào. Khổ vậy đó. Thực ra thì tất cả những cái gì mà Hồng Vân nói thì chúng tôi cũng thế thôi. Trí tuệ nó hạn hẹp lắm. Thì so với các bạn có mặt ở trong chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam này, chúng tôi quá nhỏ bé. Nếu mà giỏi lắm là mình như kiểu phê bình văn học ấy, đúng không? Dạ, đúng rồi. Mình không viết được tác phẩm nào nhưng mà mình Nhận xét. đọc tác phẩm và mình có cái ý kiến của mình. Thì nó có quá nhiều tác phẩm xuất sắc cho nên là chúng tôi cho cái thang điểm này là dựa trên những gì mà chúng tôi chứng kiến. Nhưng mà trước khi cho điểm thì mình chưa thấy nó ngợp. Nhưng sau khi thi xong anh thấy ngợp chưa anh? Quá choáng Chắc ngợp. chắn là siêu phàm, bởi vì nếu bạn ấy không có một cái trí nhớ tuyệt vời, một cái trí nhớ siêu phàm, bạn không thể nào bạn làm được Dạ. công việc vừa rồi, kể cả đấy là đứa con tinh thần của bạn. Anh Nam, anh nghĩ thế nào về tiết mục vừa rồi? Tôi cũng chia sẻ quan điểm của tôi là cái góc nhìn về cái độ khó của cái tiết mục này. Vì là cái nét đánh dối là nó theo cảm xúc, cho nên nó sẽ không có cái bức tranh nào có những cái nét mà tương ứng với cả cái bức tranh nào cả. Nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là dù là một cái tác phẩm của mình đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà chúng ta nhớ hết toàn bộ những cái gì mà mình đã viết ra. Hơn nữa thì tôi có quan sát rằng là 3 giám khảo của chúng ta cũng muốn là thách thức bạn ấy. Chúng ta chọn những cái bức tranh nó không có nhiều cái cơ sở dữ liệu để phân chia về độ đậm nhạt. Mọi người hãy nhìn nhận rằng tiết mục này ở trong cái khoảng thời gian chương trình đưa ra thử thách thì cực kỳ khó. Em có cái gì muốn nói giám khảo không? Để cho người ta cảm thấy rằng là mình có một cái gì đó đáng để người ta lưu luyến mình. Dạ là em có vẽ một vài bức tranh á, để tặng cho các vị giám khảo á. Đó, các thí sinh đến với chương trình nên học cái cách cư xử của bạn này. Nhưng cho điểm lỡ cho điểm rồi. Đúng rồi, em phải đưa ngay từ đầu là phải cái điểm em nó cao rồi. Tôi chưa cho điểm ấy. Đó, anh Nam chưa cho điểm, em làm sao thì làm, tôi nói cho em nghe. Nhưng mà hình anh em thì em chưa có kiếm được, em chưa có vẽ. Trời Thế là ơi, xong chết rồi, em Chết rồi. rồi. Toi rồi. Bây giờ nếu như anh Nam cho điểm thấp chứng tỏ ông này thù vặt. Đấy, yeah. Bây giờ nếu mà điểm cao chân dung, điểm thấp ra biếm họa. Xin bạn hỗ trợ cho coi thành phẩm đi ạ. Trời ơi, sao tóc tiên đẹp lộng lẫy vậy trời. Bản chất nó sao nó vậy thôi anh ơi. Wow. Bạn ấy đã chọn một trong những bức hình mà Tiên thích nhất ở bản thân mình. Và bạn ấy vẽ cẩn thận chi tiết tới mức mà bạn ấy còn vẽ luôn cả 2 cái nốt ruồi trên mắt Tiên nữa. Mà cái điểm này thì nhiều khi không để ý thì sẽ không thể nào vẽ ra được. Trời ơi, sao nó Đẹp vẽ tóc quá. tiên đẹp dữ vậy trời. Đây vậy anh Sâm. Ui, Sao mặt tôi lắm lông thế này? mặt anh trẻ quá đó. So với lại
Đều lắm, rất là cảm ơn em, chúc mừng em đã thành công. Vâng, và Cảm vẫn ơn Trần không rất nhiều. có hình của tôi. Và cái người cho em 5 điểm em không vẽ luôn. Vì Hồng Vân ngồi chơi luôn. Đã ngồi chơi bời thôi. Em không có biết khách mời là ai á. Trước khi đến một chương trình, điện cho ban tổ chức, bữa nay ai chấm em vậy? Thật ra thì em cũng có một bức để cho tặng anh Thành luôn. Giàu quá hình em. Cái bộ ảnh này là tôi mới vừa chụp gần đây và tôi chưa có công bố. Wow. Thật sự ra mà nói thì tôi rất là hài lòng. Ít ra nó phải vậy chứ em ạ. Anh thấy em chính ra là người tử tế và tốt tánh đấy chứ. Thật ra là Để nhìn cho từ Nam xa cho điểm là đi mình- kìa. đâu phải ai cũng được vẽ. Em hy vọng rằng là anh cũng vì thằng bé nó còn trẻ thế anh. Dạ. Không có chuyện đấy đâu. Mặc dầu là anh Sâm cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều, với cả anh Thành cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều, nhưng mà điểm số này là điểm số dựa trên các cái tiêu chí về khoa học. Không phải là vì tôi được cái bức tranh này mà tôi nói đâu. Anh chấm cho nó tử tế. Mời điểm số đến từ giám khảo khoa học Trần Thành Nam. Điểm độ khó mà giám khảo khoa học dành cho em là 9 điểm, gần như tuyệt đối. Đây không phải là một tiết mục bình thường như chúng ta nghĩ đâu. Nó cực kỳ khó. Nó lại còn khó hơn nữa khi ở với một cái con người như bạn. Bạn bán một bức tranh đẹp như vậy chỉ với giá 200-300 ngàn. Nó đang chưa được đánh giá đúng với công sức của bạn. Bởi vì bạn là sinh viên mà, bạn còn trẻ. Và tôi tin chắc là sau cái chương trình này người ta sẽ đánh giá cao hơn về tài năng của bạn. Và sẽ có rất nhiều người liên hệ với bạn sau cái chương trình này. Những khi mà tôi cần những cái điều gì đó ý nghĩa cho một cái người thân nào đó của tôi sẽ liên hệ bạn. Và tôi nghĩ là không có cái gì ý nghĩa hơn cái điều này. Ở nước ngoài những cái gì mà do con người làm ra, không phải do máy làm ra, nó mắc tiền dễ sợ lắm. Anh gửi tặng cho em, thay vì em bán bức tranh này 200 đúng không? Dạ. Bây giờ bán bao nhiêu? Dạ bây giờ em bán là 230. Cũng ráng lên 30. Cái thằng nói thách dễ sợ, mới thấy khách thích cái mày lên mày tăng giá. Anh Thành sẽ mua bức tranh này của em với giá 2,3 triệu, 10 lần giá trị bức tranh của em. Và anh hy vọng rằng 2,3 triệu này là cái giá sàn của anh Thành, để những năm sau khi anh gặp lại em trên đường đời, cái bức tranh của em sẽ được người ta đánh giá gấp 10, thậm chí gấp 100 lần từ con số 2,3 triệu của anh. Em sẽ bán được những bức tranh 230 triệu, thậm chí là 2,3 tỷ. Chúc em thành công. Còn bây giờ cái người duy nhất tặng bạn điểm 5 là chị Hồng Vân. Mời chị lên sân khấu trao tặng bạn huy chương danh dự, vinh danh bạn đã có mặt trong chương trình ngày hôm nay và ghi tên mình vào trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi đứng đây để tôi lời con tim tôi muốn sẽ chứng minh thay bằng điều kỳ diệu trong tôi. Mời em. Thật phi thường. Tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường. Tôi như một đóa hương rừng khi ánh sáng chiếu vào rạng ngời. Thưa quý vị, Sơn Tùng, thành viên mới của Đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam. Chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ nhân vật siêu trí tuệ tiếp theo của chương trình. Và đây phải nói là một dị nhân. Chúng tôi cảnh báo trước quý vị những điều thú vị, kịch tính sắp xảy ra. Và nếu như quý vị không muốn bỏ lỡ, đừng chuyển kênh nhé. Chúng tôi sẽ trở lại sau vài phút. Đưa
Quý vị và các bạn đang trở lại với Siêu trí tuệ Việt Nam. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ nhân vật tiếp theo của chương trình. Bé xíu. Chào các bạn, tớ là Gia Hưng. Các bạn thấy tớ chơi đá bóng có siêu không? Bóng đá chính là một trong những sở thích lớn nhất của tớ đấy. Tớ sẽ thử thách khả năng chơi bóng của mình tại chương trình. Các bạn tin không? Và đây là bố tớ. Đây là người nắm nhiều bí mật nhất của tớ đấy. Bố, 500.000 không đủ ạ? Sao không đủ thừa rồi. Nhưng mà cái này 519.000. 519 được, nói thế nào? Cái này 519 thật mà. Có không? Có. Chắc chắn là con thua. Chắc chắn bố thua. Chơi nhá. Dạ cũng hết 519.000 ạ. Ồ, 519 luôn, chính xác. Đấy. Suýt chút nữa các bạn đã bị tớ lừa. Năng lực thật sự của tớ chính là tính nhẩm siêu tốc. Vâng, đây là góc học tập của tớ. Còn đây là một số giải thưởng về toán học mà tớ đạt được. Thường thì các đoạn hình ảnh này tớ sẽ phải nói điều gì đó đúng không? Không, bởi tớ không thích nói nhiều. Vì tớ thích dành thời gian để giải toán hơn. Trong khoảng 2 năm gần đây thì tôi thấy bé thật sự thể hiện được nhiều khả năng hơn trong việc học môn toán, và trong đó có phần kỹ năng về tính nhẩm. Không dùng đến máy tính và có thể đưa ra kết quả trong một thời gian rất ngắn, khác hẳn với những người bình thường. Bé là người khá độc lập trong chuyện học hành. Tham gia cái chương trình siêu trí tuệ lần này thì tôi cảm thấy có một lòng tin tuyệt đối vào bé, bởi vì tôi tin là bé có thể chinh phục được các cái thử thách trong cái cuộc thi trí tuệ. Chắc chắn là như vậy. Phía trước còn rất nhiều mục tiêu mà tớ phải nỗ lực để đạt được. Siêu trí tuệ Việt Nam sẽ là mục tiêu gần nhất tớ muốn chinh phục để khẳng định tài năng của mình. Và đây là một lời cảm ơn gửi đến bố, vì bố đã luôn tin tưởng tớ. Bố ơi, con yêu bố. Và thưa quý vị, nhân vật sẽ bước lên sân khấu này là một anh chàng rất nhỏ tuổi. Mời quý vị cùng gặp gỡ Gia Hưng. Chào con. Chào trưởng. Con có thể chia sẻ với khán giả một tí với mình được không? Xin chào tất cả mọi người, con tên là Trần Gia Hưng. Năm nay con 12 tuổi, hiện nay con đang học lớp 6 ở trường BIS. Khi nào con phát hiện là con học giỏi toán? Khoảng 2 năm trước đây, con luyện cho những kỳ thi toán tính nhẩm thì con đã tìm ra là con làm rất tốt. Là con mê nó trước, hay là vô tình khi con tìm ra được cái điều đó rồi con mới bắt đầu mê và con nghiên cứu kỹ hơn? Dạ, con cũng mê từ trước rồi, nhưng mà khi con phát hiện thì con đã mê hơn và tìm hiểu được nhiều hơn. Vậy giờ giữa toán với bóng đá được chọn mình thích cái nào hơn? Giữa toán với bóng đá thì cái đấy cũng rất là khó, nhưng con sẽ chọn bóng đá. Toán. Bóng đá mà toán. Lý trí nó bắt mình nói như vậy, nhưng mà cái tình cảm là không nên, đây là chương trình về toán, không đúng không con? Không phải là cái ý nghĩa nó là vậy không? Dạ. Dạ hả? Trời, thằng nhỏ thiệt thà. Tôi mới hỏi con rằng là toán với bóng đá thì con đều thích, nhưng cái nào con làm giỏi nhất? Giữa toán với bóng đá thì con thấy con làm toán giỏi hơn nhiều. Đó. Trên thế giới này, người ta sẽ luôn luôn phạm sai lầm trong cuộc đời của mình khi không phân biệt được giữa cái mình thích nhất và cái mình làm giỏi nhất. Cũng chưa biết là tương lai sau này, biết đâu con là học đá bóng đá giỏi hơn
để trở thành một cầu thủ thì sao, đúng không ạ? Thì chú chỉ chúc cho con là cái nào mình thích mình cứ hãy thích nó, chẳng có gì sai lầm khi mình thích thêm một thứ, nhưng hãy làm những gì mà mình cảm thấy là mình làm giỏi nhất nha con. Dạ. Rồi. Bây giờ chúng tôi đưa ra thử thách. Thử thách siêu tính nhẩm. Không được sử dụng bất kỳ dụng cụ hỗ trợ tính toán. Người khiêu chiến phải vượt qua 6 hạng mục bao gồm phép tính cộng gồm 20 số, mỗi số có 3 chữ số được xuất hiện liên tiếp trong 15 giây. Phép tính cộng trừ gồm 20 số, mỗi số có 4 chữ số được xuất hiện liên tiếp trong 20 giây. Phép tính nhân giữa hai số, mỗi số có 4 chữ số. Phép tính chia giữa số bị chia gồm 18 chữ số và số chia gồm 15 chữ số. Phép tính khai căn bậc dưới 50 với kết quả là một số nguyên. Hạng mục cuối cùng là phép tính khai căn bậc dưới 15 với kết quả là một số thập phân có độ chính xác là một chữ số sau dấu phẩy. Chỉ khi người khiêu chiến đưa ra kết quả chính xác cả 6 hạng mục toán học, thử thách mới thành công. Wow, thử thách này quá dã man, quá dữ dội luôn. Khai căn, lớp 6 mà học khai căn hả? Thưa quý vị, Anh không hiểu phải không? để yên đó. Để yên đó, tôi nhớ lại. Con nhỏ này thiệt. Thưa quý vị, nếu một số nhân cho chính nó thì chúng ta gọi nó là lũy thừa, đúng không? Thì cái số lũy thừa bao nhiêu lần thì nhân 2 lần thì là số 2, nhân 3 lần là số 3. Đúng rồi. Thì cái số nhỏ nhỏ trên đó người ta gọi là số mũ, đúng chưa? Đúng rồi. À, còn nhớ nha. Còn căn là ví dụ chính của nó là căn bậc 3, đúng không? Là do là 3 9 chia Căn bậc 2 của 9 Căn bậc là 2 của 9 là 3. căn bậc 2 của 9 là 3. Là tại 3 nhân 3 nó ra 9. Đúng rồi, 3 mũ 2 ra 9. Thưa quý vị, nó là như vậy đó. Nhân 2 lần thôi đúng không? Không phải, nhân tới n lần, tới 50 lần Khai kìa. căn bậc 50. Căn bậc 50. Ủa khoan, xí là căn bậc 50 lần hả con? Dạ. Dưới 50. Khoảng 50. Là kinh khủng. What? Thì có nghĩa là nếu như mà căn tới bậc 50, có nghĩa là mình phải tìm ra một cái con số nhỏ mà nhân 50 lần cái con số đó. Đúng rồi. Ra một cái con số lớn. Đúng rồi. Khủng khiếp thật. Và bây giờ chúng ta sẽ bày biện mọi thứ ra và mời một chuyên gia về toán học đến để nói cho quý vị nghe là cái điều bạn nhỏ này sắp làm nó khủng khiếp đến mức nào. Tôi mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ Phó Giám đốc của Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Tài năng. Thầy là cái người đã dẫn dắt và dạy hơn 95 cái huy chương vàng, 126 cái huy chương bạc cho tất cả các bạn học sinh giỏi thi quốc tế từ độ tuổi từ 10 đến 13 tuổi. Wow. Mời quý vị cùng gặp gỡ thầy Trần Phương. Xin mời. Dạ, xin chào thầy ạ. Thầy nghĩ cái điều mà bạn làm ở trên thế giới ở cái độ tuổi như bạn có ai làm được không ạ? Tức là thế giới này nó phân chia ra một cái cặp phạm trù rất là tương đối đối xứng và hoàn hảo. Ví dụ như là đã sinh ra đàn ông thì phải sinh ra phụ nữ. Thế thì toán học cũng vậy, nó cũng sinh ra các cái cấu trúc rất là đối xứng. Ví dụ như là phép cộng với phép trừ là hai phép toán ngược nhau, phép nhân với phép chia là hai phép toán ngược nhau, và phép lũy thừa với phép khai căn là hai phép toán ngược nhau. Thì các cái phép toán ngược thì bao giờ cũng khó khăn hơn một chút xíu. Ví dụ như phép trừ thì hơi khó khăn hơn phép cộng. Nhưng cái độ mà các phép toán trừ hay là chia ngược với phép cộng và phép nhân ấy, thì cái độ khó của nó là chênh nhau một chút xíu thôi. Thì cái độ khó của phép toán khai căn ấy, nó phải gấp ít nhất là 10 hoặc 15 lần so với cái độ khó của phép toán lũy thừa. Dạ đúng. Tại quý vị biết là bây giờ cái lũy thừa là mình tượng số nhỏ, mình nhân vô để ra con số lớn. Còn cái kia nó cho hẳn mình một cái con số mà nó dài thòn lòn lớn vậy, đi tìm lại cái con số nhỏ thì nó cực kỳ là khủng khiếp. Năng lực tính nhẩm nhanh luôn là một cái năng lực mà được đem đi thi đấu ở quốc tế, và cá nhân tôi cũng ấn tượng với rất nhiều những cái tuyển thủ quốc tế về cái năng lực tính nhẩm nhanh. Chính vì vậy đây có thể là một cái ứng viên mà có thể là thi đấu được quốc tế.
Vâng thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ cho điểm độ khó trước khi chúng ta lựa chọn bộ đề cho bạn nhỏ giải quyết. Và xin mời các giám khảo. Dạ, con mong muốn là điểm khoảng 13 đến 14 và con không nghĩ nên ít hơn. Đối với tôi á, nếu mà thực sự con là một người giỏi toán như vậy thì con số 5 nó còn thấp đối với cô. Nếu mà cô được hơn nữa là cô vẫn cho con số hơn nữa luôn. Dạ thiệt. Không suy nghĩ. Tôi có một cái mong ước đến tột cùng bây giờ này. Mong hôm nay cháu vượt qua thử thách để cháu có tên trong 4 người của đội tuyển Việt Nam và cháu sẽ là người chiến thắng. Trời ơi, em cũng vậy. Cô chỉ muốn nhắn nhủ con duy nhất một điều bây giờ là đừng áp lực, bình tĩnh thi, được không? Dạ. Mình sẽ làm hết sức bình tĩnh. Chưa bao giờ mà Tương thấy cảm thấy là cái con điểm 5 của mình đưa ra mà nó quyết đoán và nó 100%, 200% chắc chắn và xứng đáng như vậy. Chưa bao giờ. Và bây giờ chúng ta sẽ lựa chọn đề đầu tiên, đó là phép cộng cho cháu. Xin mời cháu về ghế khiêu chiến. Thưa quý vị, chúng ta sẽ bắt đầu chọn đề cho cháu. Và với cái đề cộng này thì xin mời chị Hồng Vân lên chọn đề ạ. Đây. Xin cảm ơn chị Hồng Vân. Chú mời con qua đây. Đây, cho cháu mình qua đây. Chúc con thành công nha con trai. Và tôi mời quý vị khán giả chơi trò chơi cùng với cháu là lấy điện thoại ra ngay lập tức cộng cùng cháu ạ. Thưa quý vị, và bây giờ thời gian 15 giây bắt đầu. Không tưởng tượng được trong cái bộ óc đó bạn ấy suy nghĩ như thế nào, bạn ấy cộng trừ nhân chia ra làm sao mà bạn ấy có thể nhẩm nhanh đến như vậy. Ủa, là xong rồi đó hả? Trời ơi trời. Quý vị khán giả có ai bấm không kịp không? Em bỏ. Trời ơi trời, bấm còn không kịp làm sao thằng nhỏ nó tính ra. Ủa, nó xong rồi đó hả? Tôi nói thiệt, hồi nãy tôi nhìn không kịp. Em cũng bấm không kịp. Cầm cái máy vi tính tôi cũng bấm không kịp. Chứ đừng có nói tới là nó tính nhầm. Khán giả bấm cũng đâu kịp đâu. Không ai bấm kịp. Đâu, ai bấm không kịp mời giơ tay. Không ai kịp hết trơn á. Không ai cái bấm hậu kịp. trường không ai bấm kịp trơn hả? Thậm chí là trong trường quay chúng tôi đã dở thử máy tính ra để tính thử, điện thoại ra để tính thử, không còn kịp nhập tất cả những con số vào, nó đã ra kết quả rồi. Tức là gì? Tức là những cái con người đặc biệt như vậy họ có khả năng là nhìn vào một cái như một cái máy ảnh chụp rất nhanh và ghi nhớ luôn vào trong bộ não cái con số dài dằng dặc như vậy. Đáp án của chương trình xin mời. Cái dãy số mình không được nhìn lại á, tức là nó sẽ biến mất khi mà mình đã cộng rồi á, thì sai một ly đi một dặm. Mình chỉ cần sai cái số này là sai toàn bộ và không thể nào lặp lại được nữa. Và đáp án của cháu là 8 1 3 Ôi
Dạ thưa quý vị, đó là đề cộng. Mời nhà báo Lại Văn Sâm lên cho đề cộng trừ. Đây là phép tính cộng trừ 20 số, mỗi số có 4 chữ số. Thưa quý vị, đây là đề cộng trừ nên cái độ khó đã tăng lên. Chúng tôi sẽ dành cho cháu 20 giây để tính cái bài toán này cho 20 con số. Vậy là dĩ chi mỗi một số chỉ tính trong vòng 1 giây. 20 giây, bắt đầu. Ngay lập tức luôn anh. Ngay lập tức. Xong. Mình không có nghĩ là bé làm nhanh đến như vậy. Nó quá nhanh cho một cái dãy số như vậy ở đầu của một đứa bé. Mời đáp án của chương trình. Và đây là đáp án của bé. Gia Hưng điềm tĩnh đến lạ kỳ, trong khi cả trường quay như muốn nổ tung vì hồi hộp. Liệu kết quả lần này sẽ là kết quả chính xác hay để lại niềm tiếc nuối cho chúng ta? Hãy cùng chờ xem. Mời đáp án của chương trình. Và đây là đáp án của bé. Ba, 7, 3, 01, 01. Ôi, sợ chưa? Mà viết rất nhanh. Trời ơi, cái này là thách thức trí tuệ thật sự. Cái này thách thức máy móc luôn á. Thật sự lúc tôi cũng có thử nha. Tôi bấm thì đúng là mình chưa bấm xong thì là bạn đã có đáp số rồi. Chấp máy tính luôn, chấp khán giả luôn. Tóc Tiên, lên chọn anh cái đệ nhân em. Em vẫn không tin được. Em chọn đề số 8 đi. Thưa quý vị, chúng ta bắt đầu. Tôi cũng cảm thấy rất là hồi hộp khi mà thời gian để bạn ấy thực hiện cái phép nhân thì có lâu hơn cái sự kỳ vọng. Cá nhân tôi thì lại không nghĩ như vậy, bởi vì đó là cái sự thận trọng của em, mà tôi lại thích cái đó. Phép thứ ba là phép nhân. Cái đấy là điểm yếu của con, nên con phải tính lại để chắc chắn là đúng.
Thời gian hoàn thành kết quả là 1 phút 16 giây thưa quý vị. Mời đáp án của chương trình. Đáp án của chương trình là 25.866.736. Và đáp án của bé là Thử thách này cũng khá khó và con thấy nếu con đúng 5 trên 6 là cũng có thể chấp nhận được rồi. Hai. Năm. 8. 6. 6. Bảy ba. Bảy ba sáu. Không sai một chút nào, một con số nào trong đó cả. Thì tôi không biết giải thích thế nào nữa. Các nhà khoa học có thể là giải thích theo cái cơ sở khoa học nào đấy, nhưng với tôi thì đấy là một người đặc biệt, một thiên tài, một thần đồng. Nhức đầu không vậy con? Con có nhức đầu? Nhức đầu không con? Dạ không. Em hồi hộp quá. Tôi lo, tôi thương con tôi dễ sợ. Xí thành chị hồi hộp quá, chắc cho nghỉ đi chứ bể tim. Mời anh Nam cho em một đề chia. Xin mời anh. Chia mới khó, chia mới dã man. Ôi trời ơi. Ở nhẩm cộng trừ nhân mình thấy là nó đã quá khó rồi. Vậy lại là một cái con số có quá nhiều dãy số là đã khó, lại còn khó hơn. Thưa quý vị, đề chia là một con số có 18 chữ số chia cho một số có 15 chữ số ạ. Tôi chọn đề số 8. Chúng ta có đề số 8 đến từ giám khảo Thành Nam. Mời con. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Ê, từ từ, cái gì? Trời ơi. Ôi trời, tôi đi về Ủa, con làm gì vậy? Trời ơi. Bản thân khán giả chưa kịp bấm con số đầu tiên, tức là con số chưa bị chia đó, thì là bạn đã ra đáp số rồi. Ôi, anh ơi sợ quá. Mình không thể tin được thưa quý vị, không tin được. Nhưng mà nó hiện ra. Ôi 11 giây. em còn chưa kịp 11 giây. 11 giây. Phép nhân Gia Hưng làm tới trên 1 phút, trong khi phép chia rất nhanh, có mấy giây thôi. Trời ơi trời, con làm cái gì vậy con trai, con bình tĩnh. Trời ơi trời, tôi muốn xỉu. Em còn chưa biết đọc số này sao. Thật sự luôn. Trời ơi, thiệt á, tôi không biết đọc cái số đó ra làm sao. Chưa nhớ được hết số. Và bây giờ chúng ta đến với kết quả của chương trình. Và kết quả của bé là số 6, con 1 số 6.
vậy va. Người thiệt đó. Sao Người bằng xương bằng thịt. không phải mày? Trời ơi sao mà mệt quá, bị mệt thiệt. Phải công nhận mệt quá. Chị thấy Con chương ơi. trình hay chưa? Trời ơi, Trời ơi trời. Trời ơi, Cái gì vậy trời ơi, nó làm cái gì? mà chia còn nhanh hơn Nhân nữa. Quá kinh khủng khiếp. Những cái điều trước giờ mình nghĩ rằng là có những thí sinh mình cảm thấy là vô lý, rồi bây giờ nó còn trên cả cái mức vô lý. Bây giờ không có cái từ nào diễn tả cái mức mà trên cả cái mức vô lý nữa. Có 11 giây ra con số này quý vị, 11 giây. Thưa quý vị, tôi đề nghị quý vị khán giả đang ở nhà, đang ăn cơm tối, có mệt, uống ngụm cơm bát cherry vô, ngồi lấy lại tinh thần, nghỉ giải lao trong vài phút. Chúng tôi sẽ quay trở lại sau vài phút giải lao để đến với phần khủng khiếp nhất của chương trình. Quý vị đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Vâng thưa quý vị, và Gia Hương của chúng tôi, bạn có thể cộng 20 số, mỗi số có 3 chữ số trong vòng 15 giây. Bạn có thể cộng trừ 20 số, mỗi số có 4 chữ số trong vòng 20 giây. Bạn có thể nhân 2 số, mỗi số có 4 chữ số với đáp án là hơn 25 triệu. Và bạn có thể chia một con số có 18 chữ số cho một con số có 15 chữ số trong vòng 11 giây. Thưa quý vị, mời các bạn làm. Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ đến phần khai căn với cái bậc dưới 50. Thưa quý vị, tôi xin mời Tóc Tiên. Đề toán khai căn chẵn, có nghĩa là cái kết quả sẽ là một cái số chẵn. Đề số 8. Thưa quý vị, và bây giờ cháu sẽ triển khai căn chẵn và bắt đầu. Thế này là đã siêu lắm rồi thế này. Khi mà tôi xem ấy, tôi còn chưa đọc xong một nửa cái số chữ số ở trong cái con số dài dằng dặc như thế, nó đã ra kết quả rồi. Trời ơi trời. 11 giây quá Trời nhanh ơi rồi. trời, cái gì vậy? 63 số. Một dãy số có 63 chữ số. Trời ơi, mình nhận diện nó thôi đã là một vấn đề rồi chứ đừng nói tới tính. Mời đáp án của chương trình. Em không dám nhìn anh ơi. Yes. Có 2. Có 2, có 2, có Số 2. 2 có một số 2.
Thưa quý vị, một cái dãy số nó có tới gần 63 cái chữ số mà em nó tính chưa được 11 giây. Trời ơi trời, cái gì xảy ra với con vậy con trai? Cho chú Thành hỏi cái thực đơn hàng ngày của con nó bao gồm những gì? Con hay ăn cái gì nhất trên đời này? Dạ con cũng không may ăn gì lắm. Chú cảm thấy chột dạ hổ thẹn lắm. Khi tính như vậy con có phải vận dụng não bộ con nhiều lắm không? Có nghĩa là con có cảm thấy mệt mỏi hay là stress gì không? Hay là con vẫn tính trong hạnh phúc? Dạ con vẫn tính trong hạnh phúc. Còn một thử thách nữa thưa quý vị, là triển khai căn bậc lẻ. Có nghĩa là cái số kết quả nó sẽ ra một cái số thập phân nào đó. Thí dụ như 32,46, 15,23, tôi nói ví dụ vậy. Mà lấy cái con số nó nhân lên chính nó nhiều lần ra một cái dãy số. Quý vị ơi, cái điều đó nó khủng khiếp vô cùng, chứ không phải là ra một cái con số chẵn như vậy thì mình nói nó làm gì. Và một lần nữa mời giám khảo khoa học Trần Thành Nam lên dành cho cháu một cái đề cho thử thách cuối cùng này thưa quý vị. Tôi chọn đề số 10. Cái khai cân bậc lẻ đó là có lẽ là cái đúng nghĩa là giọt nước làm tràn ly, đỉnh điểm cú penalty cuối cùng của một trận đấu. Đá banh hay là gì hồi hộp hơn luôn á. Như đá penalty á chị, giống thiệt luôn á. Và cú sút cuối cùng. Thưa quý vị, chúng ta chuẩn bị cũng là tính giờ cho thử thách cuối cùng này. Chú mời con. Và thời gian bắt đầu. Thưa quý vị, 39 giây. Em không dám nhìn. Thiệt hồi Em không dám nhìn. Tôi muốn bốn vị giám khảo nắm tay nhau trong cái phút này. Nếu thật sự cậu ấy làm được cái điều này, chúng tôi tự hào lắm. Không biết bạn có thi đấu cuối cùng hay không, nhưng chúng tôi tự hào lắm vì được ghé làm đồng bào của bạn. Máu đỏ da vàng, tôi là người Việt Nam. Dù đi năm châu, cho dù về nơi đâu, chiều trái tim này cùng hát chung câu Việt Nam. Mời đáp án của chương trình. Oh my god. Trời ơi, không dám nhìn luôn. Thưa quý vị, Không nhìn đâu. nó là 8,61883739276002. Tôi không biết đọc cái con số này như thế nào luôn. Thôi em không dám nhìn đâu. Em không nhìn đâu. Chúng ta chỉ cần đúng một số đầu là gọi như đúng. Tại vì số thập phân thưa quý vị, những cái con số còn lại nó nhỏ lắm, nó nhỏ khủng khiếp. Và đáp án của cháu là
thưa quý vị, Gia Hưng 12 tuổi. Khán phòng vỡ òa mà Tiên thực sự lúc đó cảm thấy là tự hào, cảm thấy mình may mắn khi mà mình được có mặt ở ngay tại hiện trường lúc đó để chứng kiến cái khoảnh khắc đó. Con là người Việt Nam, cái thế hệ của con chắc chắn con sẽ là niềm tự hào của cái đất nước này. Cảm ơn con rất nhiều, cảm ơn con nhiều lắm. Xin cảm ơn nghệ sĩ Hồng Vân. Xin mời nhà báo Làm Văn Sâm ạ. Chú tự hào về cháu, chú chỉ biết nói thế thôi. Và tất cả chúng tôi yêu cháu. Tất cả chúng tôi rất vui và hạnh phúc khi cháu có tên ở biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình trường thực tế nó diễn ra trước mắt mình và tự nhiên nó kích thích cái lòng yêu nước của mỗi con người được tham gia cái chương trình này. Bởi vì con người Việt Nam đấy, con cháu của chúng ta đấy, mà nó có những cái biểu hiện, những cái không thua kém bất kỳ một siêu trí tuệ nào trên thế giới cả. Và tôi hy vọng là khán giả truyền hình cũng có những cái cảm nhận như vậy khi xem cháu Gia Hưng của chúng ta. Bên cạnh cái sự tự hào mà còn xen lẫn rất là xúc động. Xúc động là bởi vì một bạn nhỏ rất điềm tĩnh trải qua 6 thử thách cực kỳ khó như vậy. Và cô chỉ muốn mong rằng là Gia Hưng, con sẽ tiếp tục phát triển cái tài năng của mình. Dù 10 hay 20 năm nữa con vẫn sẽ yêu toán học như một Gia Hưng năm 12 tuổi đang đứng trước mặt cô hiện giờ. Chúc mừng con. Dạ con cảm ơn con. Tại sao tôi rơi nước mắt thưa quý vị là chưa bao giờ tôi cảm thấy yêu nước như thế này. Tự hào là người Việt Nam thực sự luôn. Mình có thể tưởng tượng được là một ngày nào đó cháu nó đứng ở một cái diễn đàn của thế giới mà nó nhận được giải nhất của một cái bộ môn mà nó siêu trí tuệ như thế này thì thực sự quý vị mình không biết nói như thế nào. Và xin mời bố của cháu sẽ cùng lên sân khấu để chia sẻ với lại quý vị khán giả về cách mà anh đã nuôi dạy một tài năng như thế này. Dạ, xin chào anh. Dạ, anh có thể đứng gần cháu ạ. Thưa anh có thấy từ khi nào anh có cảm giác là con mình nó có những cái biểu hiện rất là đặc biệt này không thưa anh? Xin chào anh Trấn Thành, xin chào ban giám khảo cũng như là toàn thể khán giả ở đây. Thưa anh là thực ra thì từ bé cho đến lớn thì nó cũng có một cái cảm giác nó là học sinh sáng dạ. Nhưng mà cái sự đặc biệt thì cũng chỉ mới nhận ra được khoảng gần hơn 1 năm nay thôi. Nếu mà nói xét ra thì từ ngày nó đến với cả chương trình siêu trí tuệ mình đi vào khám phá lĩnh vực này. Còn ngày xưa nó học các toán tư duy thì nó học ở mức độ rất là cơ bản, cộng trừ nhân chia hai số, đây là khai căn bậc 2. Có nghĩa là cái thử thách thứ 5, thứ 6 vừa rồi là cháu nó chỉ mới nghiên cứu khi nó được mời tham gia chương trình này thôi ha. Cả 3 thử thách cuối cùng chia 18 số, chia 15 số, rồi là khai căn và khai căn lẻ là cháu nó mới nghiên cứu gần khi đây. Khi đến với cái chương trình siêu trí tuệ rồi thì cháu mới biết là cái yêu cầu chương trình siêu trí tuệ rất là cao. Và cháu xem các cái chương trình video YouTube ấy thì cháu mới thấy được là các cái tuyển thủ trên thế giới họ làm được những phép tính rất là tốt. Và từ đấy cháu mới nghiên cứu được khoảng 1-2 tháng nay thôi. Bây giờ thì tôi cảm thấy lạc quan vô cùng vì cái trận đấu cuối cùng mà đội tuyển Việt Nam thi đấu với đội tuyển một nước nào đó trên thế giới. Chúng ta có quyền tự hào mà nói rằng là trí tuệ Việt Nam không hề thua kém trí tuệ thế giới. Và cháu thực sự mà tự nhiên nó tìm ra những cái cách giải và tự nó nghiên cứu, tự mày mò và cứ thế thôi. Bây giờ mình ở nhà mà mình bảo nó đừng học nữa cũng khó. Và giải trí của nó là chơi cờ chẳng hạn. Chứ còn bây giờ bảo nó đừng học nữa là một việc khó. Thưa quý vị, tôi thì tôi vẫn luôn luôn nghĩ như vậy.
có những người được sinh ra để làm một sứ mạng nào đó, và nó đúng trong trường hợp này. Mai mốt lớn lên Hưng có ước mơ gì chưa? Kể cho Thành nghe coi. Dạ con có ước mơ là làm về trí tuệ nhân tạo AI. Trên tàu gì? Trí tuệ nhân tạo. Một cái mà thường là sẽ robot làm. Nhưng mà con muốn nghiên cứu về artificial intelligence của người. Trời ơi, cái gì vậy con? Thưa quý vị, và bây giờ chúng tôi sẽ được mời thầy Trần Phương trở lại sân khấu. Thưa thầy, thầy có cái chia sẻ gì về cảm xúc của thầy khi mà thầy gặp cái bạn nhỏ này không? Mặc dù em biết là thầy đã gặp rất nhiều bạn thần đồng rồi. Thực ra thì gia đình của bé Gia Hưng thì cũng là một gia đình viên chức thông thường như hàng triệu các gia đình của Việt Nam. Nhưng mà có một điểm khác biệt là anh ấy phát hiện được ra khả năng và tạo điều kiện, tức là học cùng với con, là biết tạo điều kiện cho con, khơi gợi cho con cảm xúc đam mê. Thì cái điều đấy là nếu như các gia đình của Việt Nam noi gương cái gia đình của anh ấy thì chúng ta sẽ tạo ra được rất nhiều cháu bé như Gia Hưng. Một cái tương lai chắc chắn cháu sẽ trở thành thiên tài, nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, phụ thuộc vào gia đình, phụ thuộc vào xã hội, phụ thuộc vào cả cái đất nước này nữa. Có đầu tư cho những con người tài năng như thế hay không, và hy vọng, tin tưởng rằng là chúng ta sẽ không bỏ sót những tài năng như vậy. Thưa quý vị, từ nãy giờ chúng ta xem rất là nhiều những điều kinh ngạc trên sân khấu của siêu trí tuệ Việt Nam, nhưng tôi vẫn muốn hỏi cái cảm xúc của anh Trần Thành Nam. Không biết là hôm nay anh thấy thế nào về cái trường hợp này? Vâng, tôi cảm ơn câu hỏi của anh, là anh hỏi về tôi về cảm xúc. Hiện tại bây giờ trong tôi đang có một cái câu nói mà nó lặp đi lặp lại: siêu trí tuệ thế giới có gì, siêu trí tuệ Việt Nam có đó. Siêu chiến binh thế giới có gì, siêu chiến binh Việt Nam có hơn. Và tôi hoàn toàn tin tưởng rằng Gia Hưng sẽ là một đối thủ đáng gờm với bất cứ một tuyển thủ nào trên thế giới. Lúc đấy thì chúng ta không cần phải phân tích gì về độ khó nữa. Đây chính là một tuyển thủ đáng gờm của bất cứ chiến binh siêu trí tuệ nào của các nước trên thế giới. Và xin mời điểm số từ giám khảo khoa học. Một 135 điểm, thưa quý vị. Cho tôi có một cái lời giải thích một chút vì cái điểm độ khó mà tôi đã cho tiết mục của Gia Hưng không phải là tuyệt đối. Khi 3 giám khảo đã cho điểm tuyệt đối rồi, nếu tôi cũng cho điểm tuyệt đối thì đây là điểm cao nhất của chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Điều tôi mong muốn và muốn gửi gắm đến Gia Hưng là những kỷ lục sẽ bị phá bởi những kỷ lục, những đỉnh cao sẽ bị chinh phục bởi những đỉnh cao. Và tôi hy vọng những kỷ lục ngày hôm nay sẽ được chính em phá nó trong tương lai. Đó chính là lý do tại sao tôi đã cho điểm 9. Chúc mừng con, Gia Hưng, thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời nhà báo Trần Thành Nam và nghệ sĩ Hồng Vân sẽ đại diện cho chương trình gửi tặng cho cháu suất học bổng và kỷ niệm chương. Cảm ơn cô. Và đây là của Gia Hưng. Thưa quý vị, Gia Hưng, thành viên mới đầy triển vọng, đầy sáng giá của đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam. Mời con. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng khi ánh sáng chiếu vào rạng ngời như ánh sáng. Thưa quý vị, Gia Hưng. Khi ánh sáng chiếu vào, tôi như ánh sáng.
Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa đến với một niềm tự hào mới của Việt Nam. Tôi tin chắc là có rất nhiều những kỷ lục đã được lập ngày hôm nay. Và tôi cũng hy vọng rằng Gia Hưng sẽ tiếp tục phá vỡ kỷ lục của chính mình để ghi tên của mình vào trong top trending của thế giới. Và thưa quý vị, hy vọng là cháu sẽ mang đến vinh danh cho đất nước Việt Nam của chúng ta, cũng như sẽ trở thành một người tài giỏi và giúp ích cho đất nước trong tương lai. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi Siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình do DID TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V Channel. Chúng tôi xin được cảm ơn đơn vị tài trợ chính của chương trình, nước tăng lực Compass Cherry. Nước tăng lực Compass, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ, đó là Trung tâm Anh ngữ Apex Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Cô xin được cảm ơn Adam Store đã tài trợ trang phục cho chương trình. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi và hãy hẹn gặp lại những nhân tài trong những tập tiếp theo. Xin chào tạm biệt. Nước tăng lực Compass, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Đưa em về nhà. Sở hữu xe hơi mới tính, không tốn một đồng. Mà em tới đây em nghĩ trong đầu là tại mình chương trình mà có đưa xe hơi về mà mình phải bận đồ chỉnh chu đàng hoàng, ta tưởng mình trưởng thành anh, ta mới dám đưa xe hơi mình chạy về. Đưa là đưa cho người chơi em, còn em tới đây em tới phụ thôi. Mấy cái quần này kiểu nó bị bó, nó cho nên em kiếm một cái quần thật rộng để em mà có cơ hội là em lên xe về liền. Xin nhắc lại với nghệ sĩ là xe này của người chơi. Là của em rồi anh. Của em đó, chiếc xe là của em. Rồi, qua đây. Không đi đâu hết, chiếc xe của em phải đứng đây chiếc xe của em. Chiếc xe của em. Xin chào tất cả mọi người, em tên là Hồng Tuyết. Tuyết đã có xe hơi chưa ta? Dạ em chưa, em cũng chưa biết lái xe luôn. Anh biết lái không? Trùng hợp quá. Vậy thì đưa em về nhà. Em cũng hy vọng là chiếc xe sẽ mang đến cho em nguồn động lực để đi học bằng lái. Thì đâu còn lý do gì không chọn anh đâu. Tuyết có người yêu chưa? Dạ chưa. Còn anh có người yêu chưa? Anh cũng chưa. Wow, vậy thì đưa em về nhà. Câu hỏi duy nhất dành cho Tuyết Nguyễn. Tình hình hết đi, không sai được đâu. Mọi quyết định nằm trong tay bạn, mang về hay là để lại chiếc xe hơi. Đừng nghe theo lời của trái tim mách bảo, hãy nghe theo lý trí. Chiếc xe của chúng tôi là Suzuki Swift, hơn nửa tỷ đồng, một gia tài nhiều người cả cuộc đời không làm ra được. Rồi cũng phải đến lúc phải công bố kết quả. Chỉ cần đúng đáp án này nữa thôi, cà vẹt sẽ ghi là Phạm Quang Hoàng Hiếu. Đây là một sự lựa chọn sẽ mang về một gia tài khủng khiếp, hoặc đánh rơi nó vô cùng đáng tiếc. Thôi lẹ đi ông ơi. Lẹ đi ông ơi. Trời ơi, hồi hộp quá. Đây là một đáp án chính xác. Còn rất nhiều chiếc xe khác đang chờ đợi phía sau để đưa lên. Hãy yên tâm, còn nhiều xe lắm quý vị ơi. Đón xem Đưa Em Về Nhà lúc 21 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Trong tập tiếp theo, sự xuất hiện của gương mặt nào sẽ mang đến những cảm xúc thăng hoa? Thử thách của chương trình liệu có làm khó được người khiêu chiến? Chúng ta sẽ có một tiết mục rất là xuất sắc ở đây. Nhưng mà không đủ để mình nghĩ rằng đây là một cái thứ siêu trí tuệ. Mọi người sai hết. Thật sự tiết mục này không phải đơn giản. Thực sự là tôi cảm thấy rất là căng thẳng, không thể nào dự đoán trước được những cái tiết mục tham gia Siêu trí tuệ Việt Nam. Trông nó vặn vẹo, nó xoắn vỏ chuối này kia, trông khiếp đảm quá. Ở trên thế giới, tiết mục này đã được trình diễn đều thất bại. Nó như là mò kim đáy biển ấy, tôi không tin là anh có thể thành công được.
Biết đâu đó lại là cái thử thách, càng có thêm quyết tâm rằng là tôi phải chứng minh rằng là những vị ban giám khảo ở đây đã sai rồi. Ở Việt Nam, thậm chí trên thế giới, có quá nhiều người cũng không thể làm được chuyện này. Khi mà chúng ta không biết làm cái gì, chúng ta đừng làm gì cả, bởi vì làm không có được. Tôi phản đối chị khi nói quá tệ. Để giữ được cái tình yêu của mình, thực ra là chịu đựng rất là nhiều. Về trí tuệ nó đã xảy ra khủng khiếp hơn, chứ không phải là do mình làm không thành công. Tất cả sẽ có trong chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel.